Chào mọi người, đến hẹn lại nên. Thế thì như hôm qua mình chia sẻ với mọi người về một cái hiện tượng, đó là bây giờ đi cửa hàng sửa chữa nào cũng kêu, đó là bây giờ thợ khó lắm, kiếm thợ khó lắm, mà lương thợ bây giờ thì cao lắm, mà hầu như đều là những cái ý kiến nói ra theo kiểu là tiêu cực hơn là tích cực. Tiêu cực là thế nào? Nào là ông chủ thì nói là thợ làm mình làm bậy, hay đòi lương cao, rồi hôm nay nói lương, ngày mai lại nói lương. Rồi có những cái ông chủ thì nói là muốn mở một cửa hàng, hai cửa hàng, rồi muốn mở một chuỗi cửa hàng như là 10 cửa hàng. Cái gì anh làm được, thiết lập cửa hàng anh thiết lập được hết, vị trí anh chọn được. Mỗi cái vấn đề là đó là vấn đề là liên quan đến thợ. Mỗi cái vấn đề là liên quan đến thợ. Thế thì chia sẻ với cả bên phía mọi người là cái việc mà mọi người bảo mỗi vấn đề liên quan đến thợ đấy, thì cái vấn đề này là như hôm qua mình đã nói, ở cái Việt Nam ấy, cái văn hóa của mình ấy, đó là bản chất, đó là cái văn hóa về sự chia tách. Nếu các bạn hy vọng rằng là một người thợ người ta làm với mình một cách lâu dài, một người thợ người ta ở dịt với mình, một người thợ ở làm với mình lâu và trung thành với mình, thì cũng chia sẻ với mọi người này, cái việc đấy là không bao giờ có. Nếu một cái người nào mà hy vọng rằng một cái người thợ người ta sẽ làm việc với mình một cách lâu dài, thì người đấy không hiểu biết gì về văn hóa Việt Nam cả. Và đấy chính là cái sự thiếu hiểu biết đã thất bại vào năm 2008. 2008 mình thất bại vì thiếu hiểu biết về cái văn hóa Việt Nam mình. Thế thì cái việc mà sự hiểu biết về cái văn hóa Việt Nam thì nó có rất quan trọng trong cái việc mà mọi người có thể điều chỉnh trong cuộc sống của cá nhân mình, hoặc điều chỉnh trong công việc của mình, hoặc điều chỉnh trong công việc làm ăn của mình. Chào Định nhá. Xin chào Định nhá. Chào. Thế thì trong cái tại sao lại thiếu hiểu biết về cái văn hóa Việt Nam mình, như mọi người thấy là mình xin chia sẻ là cứ suy từ anh em mình ra này, hồi nhỏ chả ai đi học sử, và mà các bạn nhìn thấy mấy năm gần đây này, cái môn sử ấy là bao giờ cũng là môn thấp nhất trong kỳ thi tốt nghiệp. Có nghĩa là cả cái dân tộc của Việt Nam này chúng ta không hiểu lịch sử, và hầu như là không biết lịch sử nó là cái gì. Thế thì mình cứ đơn cử đưa ra một cái trường hợp mà các bạn sửa xe máy. Để các bạn sửa được xe máy như bây giờ thì phải nói là các bạn phải va chạm với tất cả các loại bệnh, từ khi các bạn đi học sửa xe máy cho đến bây giờ, và cả những cái mà thời gian va chạm đó chúng ta được gọi là lịch sử của cái công việc. Nếu các bạn không có cái lịch sử của cái công việc đấy thì các bạn không thể làm được nghề như bây giờ. Trong khi đó, để đi tìm hiểu về cái lịch sử nước ta, tìm hiểu về cái lịch sử văn hóa của người Việt, để ứng dụng vào trong cái công việc của mình hàng ngày, để hàng ngày không phải kêu ca rằng là úi giời, tại sao lại thiếu thợ, tại sao thợ người ta lại không ở với mình. Bởi vì làm sao?
Bởi vì ngay khi các bạn kêu ca như thế, các bạn đã tỏ ra là sự thất bại rồi. Thất bại về trong cái sự hiểu biết của mình. Thế thì muốn không gặp phải cái thất bại đấy thì các bạn cần phải hiểu rõ được cái bản chất văn hóa của bên phía mình. Thế thì lần trước trong video mình nói trước ấy, bản chất của con người Việt Nam, trong video này thì mình lại giải thích Việt Nam là sự chia tách, đó là sự phân tách. Không bao giờ có một người sẽ làm việc với bạn lâu, làm việc với cả bạn một cách bền bỉ. Bởi vì làm sao? Bởi vì đấy là bản chất của con người Việt Nam. Nhớ nhé, bản chất của con người Việt Nam. Tại sao mình nói là bản chất của con người Việt Nam? Thì các bạn phải biết là lịch sử Việt Nam là như thế này này. Mọi người hiểu rõ lịch sử này thì ứng dụng được vào cái công việc của mình này. Nước Việt Nam mình ấy là được hình thành, cứ coi như là có người chép sử ấy. Ví dụ như Lê Quý Đôn, ví dụ Ngô Tất Tố, ví dụ Trần Trọng Kim đấy, những nhà sử gia. Nhưng cơ bản là có những nhà chép sử là sau năm 1000, sau năm 1000 sau công nguyên ấy. Ví dụ như là năm 938 là cái năm Ngô Quyền đánh đuổi quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng, thì cũng được là một cái điểm nhấn mà theo sử nói rằng là đấy là một trong những điểm mà đầu tiên để thành cái đất nước Việt Nam này. Thế thì sau đó thì đến Đinh Bộ Lĩnh rồi thống nhất đất nước, dẹp loạn 12 sứ quân vào năm 1000 khoảng trên dưới năm 1000, và đến năm 1010 thì Lý Công Uẩn lên làm đô, lên làm vua. Đấy, Lý Công Uẩn lên làm vua và rời đô ra kinh thành Thăng Long này. Khi Đinh Bộ Lĩnh mà làm vua ấy thì đóng đô ở kinh đô Hoa Lư, Ninh Bình. Thế thì có nghĩa là cái việc chép sử của mình ấy, nó chỉ có sau năm 1000. Mà trước đó mọi người đã từng nghe rất nhiều, đó là 4000 năm Bắc thuộc. Nghĩa là thế nào? Có nghĩa là cái nước Trung Quốc ấy, nó có lịch sử 4000 năm rồi. Vậy sao mình chỉ có một lịch sử có 1000 năm? Thế thì nó là thế này. Trước đây ấy, cả một cái giải đất mà Trung Quốc bây giờ đấy, như Trung Quốc hiện nay, từ cực Bắc mà hiện nay tiếp giáp với Mông Cổ ấy, hất xuống cái giải đất Việt Nam này, thì nước Trung Quốc hồi đấy nó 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 không gọi là cái nước Trung Quốc đâu, mà nó có rất nhiều những cái bộ lạc, những cái tiểu vương quốc nó nằm rải rác. Đấy, ví dụ lịch sử Trung Quốc nó thời Xuân Thu Chiến Quốc này, nó vào Xuân Thu Chiến Quốc nó rơi vào tầm khoảng là à, là trước năm 2000, kết thúc thời Xuân Thu là trước năm 400, sau đến thời Chiến Quốc là đến năm 200 trước công nguyên ấy, rồi Tần Thủy Hoàng thống nhất Trung Quốc ấy. Đấy, thế thì sau đó thì ví dụ thời đấy Trung Quốc đã có những cái sử gia rất nổi tiếng, ví dụ như là Tư Mã Thiên chẳng hạn. Thế thì cả một cái dải đất Trung Quốc hồi xưa nhiều tiểu bang, trong đó nó có Tần này, Cối này, rồi Ngô này, Hán này, Sở này, Mân Việt này, là Châu Việt này, vân vân. Có nhiều cái tiểu bang, nhiều cái tiểu vương quốc nhỏ như vậy. Vậy cái giải này thì hồi xưa làm gì có đất nước Việt Nam. Mình giống như là cái vùng dân tộc mà được gọi là như cái vùng mọi dợ ấy. Đấy, nó là một cái vùng mà nó có một cái tộc người
nó có một cái tộc người, nó cũng như là một cái tộc giống như là vừa rồi mình nói về lịch sử Trung Quốc vậy. Thế thì trong tất cả các tộc người đấy của cái đất nước Trung Hoa hồi xưa ấy, thì nó chào mô tô nhá. Thế thì trong tất cả các tộc người đấy thì nó sau khi Tần Thủy Hoàng thống nhất Trung Quốc đấy, thống nhất Trung Quốc vào năm 200 trước công nguyên, rồi đến nhà Hán, rồi nó lại loạn lạc, rồi lại nhiều đất nước, rồi đến Hán Cao Tổ Lưu Bang, hồi xưa gọi là Lưu Bang Hạng Vũ đấy, lại thống nhất nước Trung Quốc đấy, lại lên làm vua, lại thống nhất sau Tần Thủy Hoàng, lại đến Lưu Bang lên làm vua, cũng rơi vào tầm khoảng năm 200 trước công nguyên. Tần Thủy Hoàng làm vua một giai đoạn thôi. Thế thì đến cái thời Lưu Bang ấy, thì trong cái quá trình làm vua thì ở nước Việt Nam ta cũng chỉ là một tộc, cũng nằm trong cả một cái tộc, cả một cái đất nước Trung Hoa rộng lớn đấy. Thế thì sau đó một dạo đấy, đến hết tất cả đến cái năm khoảng năm 938, trước đó có thời Phùng Hưng rồi Mai Thúc Loan, nhưng cứ coi như là có một cái tộc người, mà cái tộc người đấy gọi là cái tộc gì, cái tộc giống như chúng ta bây giờ này, cái giống như anh em mình bây giờ, cái loại tộc người này nó có một cái suy nghĩ, nó có một cái tâm lý là như thế này, là bố, mặc dù cái ông Lưu Bang Hạng Vũ là ông to, ông làm vua mãi tít ở trên kia, nhưng cái tộc người Việt Nam nó lại ở cái chủng loại như này mới quái dị. Mày làm vua gì, bố mày đéo cần biết mày là, bố mày phụ thuộc vào mày, mày làm vua ở đâu chỗ nào bố không biết, nhưng vào đây thì mày không phải là vua. Đấy, nó có một cái loại người như thế đấy nhá. Cái loại người, cái câu này này, anh em sống nếu mà có trải nghiệm từ nhỏ đến lớn bây giờ, anh em được nghe những cái câu này rất là nhiều, thực sự rất là nhiều. Bố mày không cần biết mày là ai. Đấy, nó lại có cái loại người như thế nhá. Cái loại người đấy nó tập hợp với nhau, nó sinh tồn cùng nhau, nó mưu sinh cùng nhau, và nó nhóm ra một cái loại người là cái tộc người giống cái người Việt của mình bây giờ. Cái người Việt của mình bây giờ là cái loại người mà có cái tư duy cái kiểu như vậy. Chính bởi cái tư duy cái kiểu như vậy thì nó mới có cái nước Việt Nam của mình như bây giờ. Có nghĩa là nó có một cái cộng đồng những cái người có tư duy như vậy, nhóm họp cùng nhau, nhóm họp cùng nhau nhưng lại có một cái tư duy như vậy nhá. Chính vì vậy cả một cái nhóm người đấy nó đều nói rằng là tại sao là mình ghét Trung Quốc, tại vì cả một cái nhóm người đấy nó có cái tư duy kiểu như thế, nó đều có tư duy vậy. Về sau nó giống cái kiểu này, bố mày không cần biết Trung Quốc là ai cả, bố mày là bố mày. Thế thì cuối cùng cũng rất là may, cái nhóm người này nó có cái tư duy như vậy. Thì vào năm 1848, 848, đấy là cái năm đánh dấu Pháp, thực dân Pháp nổ phát súng đầu tiên vào Đà Nẵng và xâm lược ba nước Đông Dương. Thế thì xâm lược ba nước Đông Dương thì Pháp, trước đây mình thuộc Trung Quốc mà, mặc dù là bố mày không cần biết mày là ai, nói với Trung Quốc ấy, nói với các vua ở Trung Quốc, bố mày không cần biết mày là ai. Nhưng thực ra đến tận đời vua Nguyễn Ánh ấy, thì vẫn ở Trung Quốc vẫn gọi là xưng vương thôi, có nghĩa là
làm chư hầu một cái nước nhỏ đối với cả Trung Quốc. Hàng năm vẫn phải cống nạp, vẫn phải nộp thuế, vẫn phải mang ngọc ngà châu báu gái gú sang cho vua Trung Quốc. Đấy, nhưng vẫn cứ nói ở trong mồm rằng bố mày chỉ cống mày thôi, nhưng bố mày không cần biết mày là ai. Mày cứ sang đây là bố mày không thích. Đấy, cái loại người đấy như thế. Rất may là khi mà Pháp cứ coi như là xâm lược Việt Nam thì Pháp có ký với thỏa thuận, người nghe nói đấy được gọi là thỏa thuận Thiên Tân, ký với triều đình nhà Thanh. Vua cái gì đấy, vua Càn Long gì đấy, triều đình nhà Thanh. Cái thỏa thuận Thiên Tân này nói về việc đó là Pháp trước đây là Trung Quốc, mình là chư hầu của Trung Quốc mà, nhưng bây giờ Pháp nó vào, Trung Quốc thì cũng bị bọn tư bản nó đánh bỏ bố. Đấy, Bồ Đào Nha nó chiếm đúng rồi, đâu nhỉ, đúng rồi, Bồ Đào Nha chiếm Macau nhé, Hồng Kông bị Anh người ta chiếm nhé. Đấy, mấy cái thằng đấy thì nó sâu xé Trung Quốc rồi. Còn Đông Dương là ai, Việt Nam là ai? Pháp nó sâu xé. Thế thì Pháp nó sang Trung Quốc, nó nói với cả vua bên Trung Quốc ấy. Bây giờ nhá, cái giải đất mà được gọi là ba nước Đông Dương, Việt Nam, Lào, Campuchia, thì nó nói với cả vua bên Trung Quốc là bây giờ tao sẽ là bảo kê cho ba thằng kia. Hồi xưa nó gọi là Indochina, có nghĩa là nước Đông Dương, chứ nó chưa rõ ràng là Lào, Việt Nam, Campuchia như bây giờ đâu. Mà Pháp nó gọi là Indochina, có nghĩa là Indo có nghĩa là Indonesia đấy, China là Trung Quốc, là một cái khu đất mà nằm giữa Indonesia và Trung Quốc, nó gọi là Indochina. Đấy, mà dịch ra tiếng Việt nó gọi là Đông Dương đấy. Đấy, thế thì đối với cả bên phía cái Pháp, nó bảo hộ cho cái khu vực Đông Dương đấy, cứ cho là bảo hộ, bảo kê, dùng cái từ từ hơi hơi hơi, hơi xã hội một tí nữa, bảo kê cho ba cái đất nước đấy. Thế thì vô tình trước đây mình lại là chư hầu của Trung Quốc, thế bây giờ có thằng Pháp vào, nó lại bảo kê cho mình. Thế thì bắt đầu từ đó cái đất nước Việt Nam mình nó bắt đầu nó về mặt thế giới, nó bắt đầu tách hẳn ra thằng Trung Quốc. Chứ nếu mà không có thằng Pháp nhá, thì mình vẫn là một cái bộ phận trực thuộc của đất nước Trung Quốc. Nhưng nghĩa là thế nào? Để thấy rằng với cái nhóm người Việt như bây giờ, có cái tư duy như bây giờ ấy, thì bản chất của người Việt đó là cái sự chia tách. Xét về mặt lịch sử, chính trị của thế giới diễn biến thì nó hình thành cái nước Việt Nam như bây giờ. Vậy cái nước Việt Nam hình thành như bây giờ về mặt bản chất đó là sự chia tách của một tộc người ra hẳn cái đất nước Trung Quốc hồi xưa. Vậy bản năng của người Việt Nam đó là sự chia tách, không muốn phụ thuộc, không muốn phụ thuộc vào bố con nào. Làm cùng nhau đấy, nhưng vẫn có tâm lý về sự chia tách. Đấy, vậy những cái người là ông chủ mà hiểu được cái văn hóa như vậy, hiểu được cái bản chất như vậy, thì sẽ bằng cái sự tài tình của mình, bằng cái tài năng của mình, làm cách nào đấy để có cách để tập hợp được lực lượng. Đấy, để tập hợp được lực lượng, để níu lại được mọi người cùng nhau, cho dù không dài nhưng trong khoảng một thời gian nào đó, nhằm mục đích phục vụ khách hàng. Đấy, thế thì đây nó liên quan đến sự tài năng. Đầu tài năng để kết nối mọi người làm việc cùng với nhau. Tại sao Nhật Bản sang đây vận hành một công ty mấy nghìn người
mà họ còn kết nối, có những cái người làm việc trong những công ty Hyundai, Yamaha cả một đời. Tại sao họ làm được như vậy mà người Việt không làm được như vậy? Ở đây nó là những cái tài năng của ông chủ và cái sự hiểu biết. Nhưng bởi vì các ông chủ phải hiểu cái bản chất gốc đã, phải hiểu cái gốc đã. Cái gốc là bản chất, bản năng văn hóa của người Việt là sự chia tách. Nếu các ông chủ không, hoặc là những cái người mà không hiểu được cái bản chất đấy, thì sẽ không ra được những giải pháp, những phương pháp để mà có thể xây dựng lên một cái tập thể đoàn kết, kết nối với nhau dựa trên cái bản chất gốc là người ta muốn chia tách. Đấy. Thế thì cái cái phương pháp nó như thế nào? Thì trong cái video ngày mai mình sẽ chia sẻ cho mọi người những cái phương pháp mà, những cái triết lý mà ông chủ ờ, có thể tham khảo để mà làm được cái việc của mình. Cái thứ hai là làm được cái việc của bên phía mình mà lại kết nối được những con người có cái bản chất và có cái bản năng chia tách đó để xây dựng lên một cái đại nghiệp, xây dựng lên một cái sự nghiệp. Người nào là chưa kiếm được việc thì kiếm được việc, người nào mà đã khởi sự công việc thì sẽ thành công, mà người nào đã khởi sự công việc xong rồi thì sẽ khởi nghiệp. Khởi nghiệp là thế nào? Khởi nghiệp, người ta làm rất nhiều năm, đã rất nhiều kinh nghiệm rồi, nhưng cái nghề đấy nó chưa chuyển thành cái nghiệp. Mặc dù người ta có rất nhiều tiền, nhưng nếu hỏi là cái nghiệp của người ta nó là cái gì thì người ta không biết. Cái đấy nó đòi hỏi những con người phải có tầm tư duy. Đấy. Chứ không phải chỉ có cái nghề giỏi, nhưng người ta phải hiểu được tất cả những cái vấn đề đấy thì người ta sẽ xây dựng được cái công cuộc của người ta thành công. Thế thì từ những cái chia sẻ về cái văn hóa đấy, cái triết lý đấy, ngày mai mình sẽ chia sẻ cho bên phía mọi người về cái phương pháp làm thế nào để có thể kết nối được mọi người, làm cái nền tảng. Trong những câu chuyện đấy thì mình sẽ chia sẻ thêm. Rồi, cảm ơn ở bên phía anh em nhé. Hy vọng là nó cũng giúp ích cho bên phía anh em trong cái quá trình công việc của bên phía mình. Cảm ơn mọi người.